Quý thi hữu, văn thơ là một sân rơi rộng của những người yêu thơ. Qua bao thời gian, thế hệ, những thi phẩm của những nhà thơ lão luyện đã để lại cho chúng ta biết bao những tập thơ tuyệt tác bất hủ đã lưu truyền cho đến ngày hôm nay, như Bà Chúa Thơ Nông, Hồ Xuân Hương, những tập thơ lãng mạn của nhà thơ Đinh Hùng, Ngô Tất Tố, Giang Nam và biết bao nhà thơ khác. Khi đọc thơ, tâm hồn nhập vào thơ mới thấy cái hồn của thơ, âm hưởng của thơ tình. Nếu người đọc cùng tâm trạng như tác giả thì dễ bị cảm xúc như: Mai kia nhắm mắt xin đừng khóc, là để hồn anh mãi bên em. Hay: Em đi để lại con đường, mà nay anh đứng sầu thương một mình. Những vần thơ mộc mạc nhưng chứa đầy nước mắt đau thương khi xa người mà mình yêu và đã nuôi biết bao là hy vọng. Những ngày đã qua, dù người ra đi có phản bội hay một lý do nào khác, người ở lại vẫn mong ngóng chờ đợi, dù sự chờ đợi đó là vô vọng. Yêu, thương, nhớ và chia ly là phần nhiều tác giả đã gửi chọn vào thơ. Ai ai trong chúng ta đều phải bước qua con đường đó, dù phẳng lặng, chông gai hay trắc trở. Thơ tình dễ thấm sâu vào lòng người, đôi khi tác giả mượn lời thơ để nói lên tâm trạng của mình, dù đó là sự thật hay mượn cảnh quan, hình thể của người khác tô đậm cho vần thơ có hồn, để níu kéo người đọc, đưa người đọc nhập vào hồn thơ. Thơ trữ tình là thể thơ hay nhất đối với những người yêu thơ. Có những tác giả đã thể hiện qua những tác phẩm, mượn tác phẩm để nói lên tâm sự của mình, cho vơi bớt nỗi sầu vô vọng. Đó là tác phẩm có hồn, làm nên linh hồn của những áng thơ hay. Tình mẫu tử là tình cảm thiêng liêng cao quý nhất. Nhà thơ Lê Duy Vũ kể lại tuổi thơ chứa chan nước mắt bằng những vần thơ rung động trái tim người đọc. Hình ảnh mẹ già khắc sâu vào nỗi nhớ thương không bao giờ phai nhạt. Không ngờ trời nổi phong ba, nước kia cuốn mất mẹ già năm xưa. Nhớ khi con vớt một chiều, tấm thân giá lạnh nằm siêu bên đường. Và giờ đây, con nhìn bia đá màu mun, khắc tên của mẹ, lệ tuôn hai hàng. Nghệ sĩ Kim Loan thể hiện bài thơ Hồi ức tuổi thơ. Thank you.
niềm vui mưa. Mẹ leo dậu thốc ngọn cau bên đường, nhớ ngày ba gặp tai ương, mẹ đem cơm mầm vượt đường thăm cha. Không ngờ trời nổi phong ba, nước kia cuộn mất mẹ già năm xưa. Vì cô cầu mờ dưới mưa, đêm đêm lặn lội đi tìm mẹ yêu. Nhớ khi con vật một chiều tâm thân gia lành nằm xiêu bên đường. Nay con nhớ cả đoàn trường, khi em nhắm mắt đơn phương một mình, không hòm không vải che thân, một manh chiếu cũ liệp che đưa hồn. Chèo ghé qua tầng bên cùng, lấy tay cao cạc chốn em ngày nào. Trời cao có thầu khôn nao, nước về cuốn sạc em tôi mất rồi. Còn con phiêu bạc dạng lao, kiếm cơm từng bữa chào sâu qua ngày. Thương thay trời đất có hay, nay con nhớ lại lễ trao không ngăn. Nay buồn con nhớ bâng khuâng, cho con chép lại vần thơ cuộc đời. Ngàn hoa đua nở mẹ ơi, cháu con tụ tập bên mộ mẹ. Mẹ về chứng kiến lời nguyện, theo gương của mẹ trung chuyên một đời. Cháu về thăm mẹ, mẹ ơi, hoài hương phảng phất mẹ với nỗi. Nhìn bia đá màu mung khắc tên của mẹ lệ tuôn hai hàng. Ngàn sao lấp lạnh trên cao, hình hài
giàu